Gần đây, câu chuyện về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa khơi dậy sự tò mò của công chúng. Hãy tưởng tượng tình huống này, dưới ánh đèn sân khấu, người yêu cũ của bạn đang trò chuyện và cười đùa thân mật với người khác trong khi máy quay tập trung vào bạn, cố gắng giữ bình tĩnh giữa đám đông. Vấn đề bắt nguồn từ một sự kiện công cộng nơi sự tương tác giữa Phùng Thiệu Phong và nữ diễn viên Hao Lây được một số người xem mô tả là có phần mơ hồ. Một biểu cảm thoáng qua, tinh tế trên khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh đã nhanh chóng bị máy quay ghi lại và lan truyền trên mạng. Cảnh tượng kịch tính này chỉ kéo dài vài giây, giống như một bộ phim tình cảm cô đọng, khiến vô số cư dân mạng cảm thấy quá đồng cảm. Mọi người không khỏi tự hỏi, khi tình yêu kết thúc, người ta nên cư xử như thế nào khi gặp lại nhau ở nơi công cộng? Đây không phải là lần đầu tiên công chúng bị thu hút bởi việc các ngôi sao xuất hiện cùng nhau. Sau khi ly hôn, vào tháng 4 năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn thông qua công ty quản lý của họ, nhấn mạnh sự chia ly trong hòa bình và tuyên bố sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. Kể từ đó, cả hai đều tập trung vào sự nghiệp, hầu như không có tương tác công khai nào. Sự chia tay êm đẹp này, việc đường ai nấy đi trong hòa bình, được nhiều phương tiện truyền thông diễn giải là một hình mẫu đáng kính cho các vụ ly hôn của người nổi tiếng. Tuy nhiên, ẩn sâu bên trong, những dư luận vẫn chưa thực sự lắng xuống. Công chúng vẫn còn kỳ vọng vào một câu chuyện chưa hoàn chỉnh về cặp đôi từng lừng lẫy này. Bất kỳ dấu vết tương tác nào cũng bị soi xét kỹ lưỡng, cố gắng ghép nối một khía cạnh khác của câu chuyện. Vì vậy, khi Phùng Thiệu Phong cùng đứng trên sân khấu với một nữ diễn viên tài năng khác, Hao Lây, một số chi tiết trong tương tác của họ đã được diễn giải vượt ra ngoài phạm vi công việc. Hao Lây là bạn lâu năm của Phùng Thiệu Phong trong ngành giải trí và cả hai đã từng hợp tác trước đây. Một số cư dân mạng chỉ ra rằng trong lúc tương tác trên sân khấu, ngôn ngữ cơ thể của Phùng Thiệu Phong trông thoải mái và dễ gần, và nụ cười của anh ấy đặc biệt rạng rỡ. Những quan sát dựa trên các đoạn video này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội. Điều thực sự gây xôn xao dư luận là khoảnh khắc máy quay lia qua khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh. Trong khán giả, cô ấy dường như đang nhìn về phía sân khấu, khóe môi hơi mím lại, ánh mắt nhanh chóng chuyển đi. Đoạn phim ngắn chưa đầy 2 giây này đã được chụp màn hình, làm chậm lại và lan truyền rộng rãi. Những bình luận như tỷ phú Triệu Lệ Dĩnh không biết cách xử lý biểu cảm khuôn mặt và ánh mắt cô ấy rõ ràng thể hiện sự bối rối và khó chịu tràn ngập trên mạng. Trong khi nhiều người xem tin rằng đó chỉ là một cảnh quay bình thường và sự thay đổi biểu cảm không có ý nghĩa đặc biệt, thì bình luận đầu tiên rõ ràng gây chú ý hơn và được lan truyền rộng rãi hơn. Một cơ chế tâm lý quan trọng đang hoạt động ở đây. Công chúng, đặc biệt là những người hâm mộ từng yêu mến hoặc theo dõi cuộc hôn nhân của họ, có thể vẫn còn một câu hỏi dai dẳng liệu họ đã thực sự vượt qua được chuyện cũ. Biểu cảm thoáng qua này, bất kể lý do thực sự là gì, dường như cung cấp bằng chứng hợp lý cho câu hỏi đó. Nó thỏa mãn kỳ vọng ngầm của mọi người về xung đột kịch tính kinh điển, hậu quả của tình yêu và thù hận. Nhìn lại lịch sử của ngành giải trí, những cảnh tương tự rất phổ biến. Năm 2018, trước khi Dương Mịch và Lưu Khai Vi chính thức tuyên bố ly hôn, họ xuất hiện cùng nhau tại một sự kiện nhận giải thưởng nhưng không có bất kỳ tương tác trực tiếp nào. Bầu không khí được mô tả là lạnh lẽo. Cảnh tượng này được diễn giải tương tự nhiều lần, trở thành một ghi chú công khai về mối quan hệ tan vỡ của họ. Ngược lại, sau khi ly hôn, Phây Hoang và Lý Diêm Vương liên tục được chụp ảnh cùng nhau mừng sinh nhật con gái Lý Yên. Những tương tác của họ trông rất tự nhiên và nhận được lời khen ngợi của công chúng như một mẫu mực chia tay. Những kiểu tương tác khác nhau này dẫn đến những ý kiến công chúng hoàn toàn khác nhau. Công chúng dường như có một hệ thống chấm điểm vô hình để đánh giá sự đứng đắn của người nổi tiếng sau khi chia tay, và tiêu chí chấm điểm thường dựa trên những khoảnh khắc được ghi lại công khai đó. Tiêu chuẩn này vừa khắc nghiệt vừa mâu thuẫn, nó đòi hỏi những người liên quan không được tỏ ra quá thân mật để tránh bị cáo buộc còn vương vấn tình cảm, cũng không được quá thờ ơ để tránh bị chỉ trích là thiển cận. Quan trọng hơn, nó đòi hỏi những người liên quan phải hoàn toàn kiểm soát cảm xúc của mình, không bao giờ để lộ sự xấu hổ, buồn bã hay khó chịu thực sự trong bất kỳ tình huống bất ngờ nào. Bởi vì bất kỳ sự bộc lộ cảm xúc nào, theo cách hiểu của công chúng, đều không còn là vấn đề riêng tư mà trở thành một màn trình diễn công khai để mọi người bàn tán. Biểu cảm của Triệu Lệ Dĩnh vào thời điểm đó đã gây ra phản ứng dữ dội như vậy chính vì nó được coi là một sự bộc lộ hiếm hoi, không được trau chuốt. Trong cuộc thảo luận này, tình huống của một nhân vật quan trọng khác, Hạ Lôi, có vẻ khá tế nhị. Là đồng nghiệp và người quen cũ của Phong Thiếu Phong, các tương tác công khai của cô chủ yếu dựa trên nghi thức nghề nghiệp và nhu cầu hợp tác. Tuy nhiên, trong một khuôn khổ tường thuật cụ thể, cô vô tình đóng vai trò là người thứ ba trong vở kịch cảm xúc công khai này. Một số dư luận vô thức đặt cô vào một vị trí biểu tượng khó xử, mặc dù bản thân cô không hề liên quan đến nó. Điều này phản ánh một khía cạnh thường bị bỏ qua trong những sự việc như vậy. Người thứ ba liên quan thường phải chịu sự soi mói và bàn tán không đáng có. Hành động nghề nghiệp của họ bị tước bỏ bối cảnh ban đầu và được lồng ghép vào một kịch bản thế tục về các mối quan hệ trong quá khứ và sự ghen tị. Sau khi sự việc leo thang,
Không ai trong ba bên đưa ra bất kỳ phản hồi công khai nào. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục cập nhật mạng xã hội với nội dung liên quan đến công việc, trong khi phía Hao Lây vẫn im lặng. Sự im lặng này tự nó đã là một phản hồi, nó phù hợp với thông lệ hiện tại trong ngành giải trí khi xử lý các vấn đề riêng tư cá nhân, không gây tranh cãi, không thu hút thêm sự chú ý và để cho vấn đề lắng xuống một cách tự nhiên. Từ góc độ quản lý khủng hoảng, đây là chiến lược an toàn nhất. Bất kỳ tuyên bố hay lời giải thích chính thức nào cũng có thể biến điều ban đầu chỉ là một sự diễn giải nhất thời, mơ hồ thành một vấn đề cần phản hồi chính thức, từ đó gây ra một vòng xoáy tranh luận lớn hơn và kéo dài hơn. Mặc dù các bên liên quan chọn cách im lặng, nhưng cuộc thảo luận công khai vẫn không ngừng. Hàng chục nghìn bình luận đã tích lũy dưới các chủ đề liên quan trên các nền tảng mạng xã hội như Double và Weibo. Một số cư dân mạng cho rằng việc diễn giải quá mức những biểu cảm nhỏ nhặt của một người phụ nữ là thiếu tôn trọng, nhấn mạnh tính chuyên nghiệp và sức mạnh của Triệu Lệ Dĩnh với tư cách là một cá nhân độc lập. Những người khác lại khẳng định rằng phản ứng tức thời của một người là chân thực nhất và ánh mắt né tránh đó nói lên tất cả. Một số người khác lại cho rằng toàn bộ cuộc thảo luận có thể dựa trên một tiền đề sai lầm, bởi vì ngôn ngữ điện ảnh tự nó có tính chất dẫn dắt và chọn lọc mạnh mẽ. Câu chuyện mà khán giả nhìn thấy rất có thể là một phiên bản được kể chung bởi người biên tập và nhà quay phim thông qua ống kính máy quay. Trong cuộc điều tra cảm xúc trên toàn quốc này, các sự kiện khách quan dường như ít quan trọng hơn. Điều quan trọng là sự việc này chạm đến những lo lắng chung của con người hiện đại về ranh giới, cảm xúc, lòng tự trọng và cách đối phó với các mối quan hệ trong quá khứ. Có lẽ ai cũng có thể tìm thấy một phần sự phản chiếu của chính mình trong kịch bản tưởng tượng về việc chứng kiến người yêu cũ và tình yêu mới của họ. Đây là cơ sở tâm lý xã hội giải thích tại sao những tin tức như vậy luôn thu hút lượng truy cập khổng lồ. Mọi người không chỉ tiêu thụ tin đồn về người nổi tiếng mà còn sử dụng câu chuyện của người khác để giải tỏa và xử lý sự hiểu biết của chính họ về những được và mất về mặt cảm xúc, phẩm giá và lòng tự trọng. Những nhân vật của công chúng trở thành những bình chứa cảm xúc khổng lồ, mang những sự phản chiếu tâm lý tập thể của vô số người lạ. Xét về mặt dữ liệu, các từ khóa tìm kiếm liên quan đến sự kiện này đã tăng vọt 300% trong vòng 48 giờ. Các bài viết phân tích được đăng tải trên nhiều trang mạng xã hội giải trí nhanh chóng vượt quá 100.000 lượt xem. Trên các nền tảng video ngắn, các clip liên quan dễ dàng đạt hàng triệu lượt xem. Đằng sau những con số khô khan này là sự quan tâm mãnh liệt về mặt cảm xúc. Điều này chứng tỏ rõ ràng rằng sự quan tâm của công chúng đối với diễn biến trong các mối quan hệ riêng tư của người nổi tiếng là một nhu cầu liên tục và mạnh mẽ. Đặc biệt khi mối quan hệ liên quan đến chia tay và hậu quả, sự căng thẳng kịch tính của nó vượt xa một cuộc hôn nhân ổn định và hòa thuận. Điều này có thể giải thích tại sao thời điểm một người nổi tiếng tuyên bố ly hôn thường là đỉnh điểm của sự phổ biến chủ đề liên quan, nhưng mỗi va chạm tiềm tàng sau đó lại khơi dậy sự chú ý. Trong cuộc thảo luận này, một ý kiến khác cũng đáng được chú ý. Một số nhà phê bình và người xem chỉ ra rằng việc tập trung hoàn toàn vào biểu cảm khuôn mặt của người phụ nữ đã củng cố mô hình tường thuật truyền thống, cho rằng phụ nữ trong các mối quan hệ tình cảm nên là những người quan sát thụ động và chịu đựng. Quan điểm này có thể đã bỏ qua những khía cạnh phức tạp hơn của mối quan hệ và đơn giản hóa hình ảnh đa diện của Triệu Lệ Dĩnh với tư cách là một nữ diễn viên và nữ doanh nhân thành đạt. Những thành tựu trong sự nghiệp và cá tính độc lập của cô dường như tạm thời bị lu mờ bởi cái mác vợ cũ. Điều này đã khơi dậy một số suy ngẫm quan trọng về cái nhìn giới tính và sự đơn điệu hóa hình ảnh người nổi tiếng. Một tuần sau sự việc, sự ồn ào dần lắng xuống. Không có video clip mới nào xuất hiện và không có tiết lộ nào từ các bên liên quan. Nó giống như một viên đá ném xuống hồ dư luận, tạo ra những gợn sóng trước khi mặt nước trở lại yên tĩnh, chờ đợi viên đá tiếp theo. Tuy nhiên, những cuộc thảo luận mà nó khơi dậy về ranh giới, sự đứng đắn và cảm xúc chân thật đã để lại dấu ấn. Nó một lần nữa chứng minh rằng trong thời đại mạng xã hội, đời sống cảm xúc riêng tư của người nổi tiếng đã trở thành một màn trình diễn công khai. Việc xây dựng màn trình diễn này không chỉ dựa vào diễn xuất của các nhân vật chính mà còn dựa vào việc ghi lại phía sau máy quay và sự diễn giải tập thể cũng như sự đồng sáng tạo của vô số người xem trước màn hình. Đài truyền hình CCTV đã trực tiếp nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và cách xưng hô ngắn gọn đó mang một tín hiệu đặc biệt. Cuối cùng đã công nhận những lời nói của Phong Thiệu Phong. Khi mới bước chân vào ngành giải trí, cô từng bị chế giễu vì thiếu kinh nghiệm và luôn đóng những vai diễn ngây thơ, trong sáng. Giờ đây, cô là một hình mẫu được CCTV công nhận, sở hữu cả giải thưởng Phi Thiên và giải Kim Ưng cho nữ diễn viên xuất sắc nhất. Triệu Lệ Dĩnh đã dành 19 năm để tự biến mình từ một gương mặt xinh đẹp thành một hình mẫu. Thật bất ngờ, CCTV đã trực tiếp nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh khi công bố bộ phim mới của cô. Chỉ cần thay đổi một hoặc hai từ trong cách xưng hô cũng mang một ý nghĩa khác, truyền tải một tín hiệu đặc biệt. Lần này, mọi người cuối cùng cũng tin vào những lời nói trước đây của Phong Thiệu Phong. Độc quyền, lần này, sự đánh giá sắc bén của truyền thông trung ương không chỉ đơn thuần gọi cô là nữ diễn viên hay nữ diễn viên xuất sắc nhất. Thay vào đó, đó là một thuật ngữ thực tế nhưng đầy sức nặng, bậc thầy diễn xuất.
Gần đây, chuyên mục giải trí của CCTV đã trực tiếp nêu tên Triệu Lệ Dĩnh, khẳng định rằng vai diễn người cán bộ bình dân Lý Khâu Mục của cô thể hiện khả năng chuyển đổi mượt mà giữa lối diễn quyết đoán và kịch tính một cách đáng kinh ngạc. Bài đăng này ngay lập tức nhận được rất nhiều bình luận tán thành. Thuật ngữ, nữ hoàng phim truyền hình, không phải lúc nào cũng gắn liền với cô. Trước đây, Triệu Lệ Dĩnh thường được miêu tả là nữ diễn viên mặt tròn hay nữ chính trong phim cổ trang. Khi đó, các vai diễn của cô thường được miêu tả là sống động và đầy sức sống, nhưng một số người lại chỉ trích diễn xuất của cô là quá giống nhau, thiếu tính độc đáo. Trước đây, CCTV đã khen ngợi cô về kỹ năng diễn xuất vững chắc và nhân vật đặc sắc, sử dụng ngôn từ phù hợp, nhưng đôi khi thiếu đi tính chân thực. Sự chuyển đổi từ diễn xuất tốt sang nữ hoàng phim truyền hình phản ánh một cách hiểu hoàn toàn mới về khả năng diễn xuất của cô từ các kênh chính thức. Sự khẳng định này không phải tự nhiên mà có. Trong bộ phim truyền hình mới, Lý Khâu Cánh thể hiện trọn vẹn hình ảnh một cán bộ bình dân gần gũi với đời sống. Trong khoảnh khắc thoáng qua, cô được thấy đang trò chuyện với dân làng về chính sách, lời nói thấm đẫm hương vị cuộc sống thường nhật. Rồi khi bắt tay vào một dự án, cô lập tức trở nên nghiêm túc và tập trung, ánh mắt ánh lên tinh thần kiên cường, nói lên rất nhiều về nghị lực của cô. Sự biến đổi này không hề gượng ép, nó xuất phát từ sự thấu hiểu chân thực về nhân vật. Cư dân mạng hài hước bình luận, tôi nhận ra Lý Khâu Cánh ngay khi cô ấy ngước nhìn lên, cô ấy chẳng giống Triệu Lệ Dĩnh chút nào. Việc truyền thông nhà nước dùng từ nữ hoàng phim truyền hình chắc chắn là lời khen ngợi ở mức cao nhất. Ai ngờ rằng người hiện đang được chính thức ca ngợi là nữ hoàng phim truyền hình lại từng bị một đạo diễn khiển trách công khai trong quá trình quay phim vì mặt tròn không thể đóng vai chính, dẻo dai như tre, cứng cáp như cây thông. Đạo diễn đã nói đùa, sao lúc nào cô cũng bĩu môi thế? Trông cô giống như một con gà vậy. Ai ngờ rằng đó lại là những lời chân thật của Triệu Lệ Dĩnh. Mang danh hiệu nữ hoàng điện ảnh quốc dân, nhiều người cho rằng sự nghiệp của cô ấy luôn suôn sẻ. Ai ngờ rằng người phụ nữ sinh ra ở vùng quê này lại nhiều lần phải đối mặt với cảnh không có cơ hội diễn xuất. Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái quê chính hiệu đến từ Hà Bắc, một cô gái thôn quê đích thực. Sau khi tốt nghiệp trường dạy nghề, thay vì đi làm ở dây chuyền lắp ráp như những người dân làng khác, cô đã kiên trì theo đuổi ước mơ của mình, quyết tâm đến Bắc Kinh để theo đuổi sự nghiệp diễn xuất. Không ngờ, cô đã trải qua tất cả những khó khăn của một diễn viên đang chật vật ở Bắc Kinh. Cô ấy xách bát đĩa, phát tờ rơi, đó là những khoảng thời gian khó khăn nhất, thậm chí cô ấy còn phải lên kế hoạch cẩn thận khi nào mới ăn mì ăn liền. Mặc dù vậy, cô ấy vẫn xoay sở gom góp tất cả số tiền tiết kiệm của mình và ghi danh vào một lớp đào tạo diễn xuất, ngay cả khi chỉ được liên hệ đến từ diễn viên một cách gián tiếp. Cô ấy càng cố gắng, càng thành công hơn. Bất ngờ thay, cô ấy thực sự đã thành công. Năm 2004, cô ấy đã mạnh dạn thử sức, tích cực tham gia các chương trình tìm kiếm tài năng. Mặc dù không giành chiến thắng, nhưng ít nhất cô ấy cũng đã thăm dò được môi trường của ngành giải trí, nhưng thực tế ngay lập tức giáng cho cô ấy một cú sốc lớn. Cô ấy đã không đi theo con đường truyền thống, không dựa vào các mối quan hệ, và thậm chí khuôn mặt tròn của cô ấy cũng trở thành thủ phạm. Một lần, trong một buổi thử vai cho một vai phụ, trợ lý đạo diễn đã nói trước mặt một nhóm người, khuôn mặt tròn của cô không thể đóng vai chính, đừng phí thời gian. Những người khác đã bỏ cuộc, nhưng cô ấy không chịu lùi bước. Trong 5 năm tiếp theo, cô ấy chỉ đóng những vai phụ nhỏ, Thông Đau Đu trong Sao Đám Cưới Vàng Sao và Văn Yên trong Sao Mùa Xuân Khóa Chặt Sao. Có khi cô ấy phải quay phim trên 3 phim trường khác nhau trong một ngày. Khi đói bụng, cô ấy thường ăn vài miếng cơm hộp trong phòng thay đồ trước khi lập tức đến phim trường. Đó là lý do cô ấy có biệt danh người nghiện công việc của Hen Điên. Có lẽ chính kinh nghiệm trải nghiệm nhiều lĩnh vực trong ngành giải trí đã giúp cô ấy thể hiện những nhân vật đó một cách sống động và giàu cảm xúc. Cô ấy đảm nhận vai Lỗ Chân trong Huyền Thoại Lỗ Chân, một nhân vật từ cung nữ vươn lên trở thành quan chức cấp cao. Tinh thần bất khuất của cô ấy dường như được Donnie đóng giày cho vai diễn này. Với vai diễn Lỗ Chân, Triệu Lệ Dĩnh lập tức nổi tiếng, nhưng cũng kéo theo nhiều tranh cãi. Một số người nói rằng cô ấy chỉ biết đóng những nhân vật ngây thơ và trong sáng, và cảm thấy khuôn mặt tròn của cô ấy không thể đảm nhận những vai diễn phức tạp. Một số người thậm chí còn đào bới xuất thân nông thôn và việc thiếu đào tạo chuyên nghiệp của cô ấy, ngụ ý rằng cô ấy không xứng đáng với vị trí của mình. Cô ấy không bao giờ đáp trả, thay vào đó đáp lại tất cả những lời chỉ trích bằng 2 bộ phim rất khác nhau. Trong phim Boss và Me, cô ấy đã thể hiện xuất sắc vai diễn Xuê San San, một nhân vật tham ăn và vui vẻ. Vào thời điểm đó, khuôn mặt nhọn rất thịnh hành, nhưng cô ấy đã tạo dựng được chỗ đứng riêng với khuôn mặt tròn của mình. Trong một bộ phim khác, Sao The Journey of Flower Sao, cô ấy hoàn toàn không nhận được bất kỳ lời chỉ trích nào. Từ một cô gái ngọt ngào đến một nữ thần ma quỷ, 2 vai diễn hoàn toàn khác biệt này được cô ấy chuyển đổi một cách liền mạch. Sự trưởng thành và tiến bộ của cô ấy được thể hiện rõ ràng. Sự kiên cường của cô ấy được thể hiện qua tư thế thẳng đứng ngay cả khi bị chỉ trích. Tinh thần của cô ấy là quyết tâm đứng dậy sau khi vấp ngã. Thật bất ngờ, tinh thần mạnh mẽ như tre,
cứng như gỗ thông, này đã từng được chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, mô tả rất chính xác chỉ bằng một câu. Giờ đây, cô ấy đang chinh phục thế giới, thống trị mọi hướng. Điều tôi thích nhất ở cô ấy là sự phóng khoáng và mục tiêu rõ ràng. Cô ấy biết mình muốn gì, và hướng đi của cô ấy rất rõ ràng. Ngày xưa, mọi người đều nghĩ đó chỉ là những lời nói ngọt ngào của người yêu. Ai mà ngờ được rằng, nhìn lại bây giờ, những lời đó lại chính xác đến thế. Khi cô ấy kết hôn và sinh con, có người nói rằng cô ấy muốn rời bỏ ngành giải trí sau khi kết hôn với một gia đình giàu có, và kết hôn nhờ mang thai, và những lời đồn đại về cô ấy không bao giờ chấm dứt. Sau khi ly hôn, nhiều người chờ đợi sự thất bại của cô ấy, tin rằng một người mẹ đơn thân không thể gánh vác nổi gánh nặng sự nghiệp. Nhưng cô ấy đã không bỏ cuộc, và thông qua một loạt tác phẩm, cô ấy dần dần mở ra con đường phục hồi của mình. Một năm sau khi ly hôn, bộ phim truyền hình Hạnh phúc cho vạn gia đình trở thành một hiện tượng, phá tan quan niệm ly hôn là dấu chấm hết cho sự nghiệp. Vào tháng 11 cùng năm, Gió thổi nửa mùa hè được phát hành và ngay lập tức giành được cả giải Phi Thiên và giải Kim Ưng cho đạo diễn xuất sắc nhất. Mặc dù đã giành được nhiều giải thưởng, cô ấy không hề nghỉ ngơi, thay vào đó, tốc độ làm việc của cô ấy càng trở nên nhanh hơn. Năm 2024, bộ phim Đầu tay, Điều 20 thực sự đã đẩy giới hạn của cô lên một tầm cao mới. Vai diễn Hao Xiaoping của cô không chỉ giúp bộ phim thành công vang dội, đạt doanh thu phòng vé 2,429 tỷ nhân dân tệ, mà còn phá vỡ 9 kỷ lục điện ảnh và truyền hình. Tháng 3 năm đó, bộ phim truyền hình Sao với Phượng Hoàng Sao, do cô sản xuất và đóng vai chính thức ra mắt. Trong phim, Senli hét lên, ta là thanh vương của linh giới, vùng Tây Thương Bạc, chiến đấu khắp bốn phương trời và bình định muôn phương. Câu nói này dường như gói gọn hoàn hảo cuộc đời cô. Giờ đây, cô đã rũ bỏ hình ảnh cô gái quê, thiếu tự tin và bị coi thường. Cô chắc chắn không còn là người phụ nữ ly dị, bị coi thường, bị mọi người bỏ rơi, chỉ chờ đợi sự thất bại của mình. Cô sử dụng tài năng và sự cống hiến của mình như vũ khí, biến sự nghi ngờ thành tiếng vỗ tay và tiếng cười thành huyền thoại. Tinh thần, bình định bốn biển, chiến đấu khắp mọi hướng, này mô tả hoàn hảo sự dẻo dai như tre, mạnh mẽ như cây thông của cô ấy. Nhận xét của CCTV về một thiên tài diễn xuất thực thụ, thực chất là sự khẳng định đạt được sau 19 năm nỗ lực không ngừng. Tín hiệu này, trên thực tế, là sự công nhận chính thức về khả năng diễn xuất thuyết phục trong bất kỳ vai diễn nào của cô ấy. Phùng Thiệu Phong nói rằng cô ấy biết mình muốn gì, và giờ thì mọi người đều tin điều đó. Chỉ khi đó tôi mới nhận ra rằng điều tôi gọi là sự sắc bén chỉ đơn giản là biến mọi câu hỏi thành vốn để xoay chuyển tình thế. Cuối cùng, những gì chúng ta thấy luôn chỉ là một lát cắt, một khoảnh khắc, một phiên bản câu chuyện được định hình bởi vô số yếu tố. Sự tương tác giữa Phùng Thiệu Phong và Hao Lei trên sân khấu có thể chỉ đơn giản là sự hiểu ngầm giữa những người bạn cũ. Ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh ngoài sân khấu có thể chỉ là một phản ứng tự nhiên dưới ánh đèn lập lòe, nhưng một khi bước vào lĩnh vực giao tiếp công cộng, chúng không còn chỉ thuộc về cá nhân nữa. Chúng trở thành biểu tượng, vật chất, những văn bản mở cho cuộc thảo luận công khai về các mối quan hệ giữa người với người và triết lý về cảm xúc. Văn bản này không có câu trả lời chuẩn mực, ý nghĩa của nó được mỗi người tham gia thảo luận cùng nhau gán cho vào thời điểm họ gõ chữ. Và các nhân vật trung tâm của câu chuyện vẫn tiếp tục sống, làm việc và tiến bước trên con đường riêng của họ.